Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FPNC với những tin tức nổi bật sau đây. Quân đội Ấn Độ phát động cuộc tập trận lớn dọc biên giới. Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc lập tức bày binh bố trận xuyên ngày đêm với hàng loạt khí tài khủng để răn đe Ấn Độ, chế dại múa rìu qua mắt thợ. Quyết không khoan nhượng hàng xóm hiếu chiến, Ấn Độ đang mạnh tay chi ngân sách khổng lồ cung cấp mọi nguồn lực cần thiết để duy trì lực lượng ở biên giới tranh chấp với Trung Quốc khi mùa đông bút giá đang đến gần. Tả đột hữu xung đối đầu Ấn Độ, Trung Quốc không quên nấn gần Đài Loan. Chỉ mới tìm đường ngoại giao với nước khác, Đài Bắc lập tức bị Bắc Kinh chỉ thẳng mặt cảnh cáo đừng đi ngược dòng chảy lịch sử. Trong khi đó, Nhật Bản đang tăng cường đầu tư vào quốc phòng, tăng khả năng hiệp đồng tác chiến với Mỹ trói chặt một Trung Quốc hung hăng hiếu chiến. Ở diễn biến khác, quan hệ Trung Mỹ lại sóng gió. Washington kết án sĩ quan tình báo Trung Quốc có hành vi đánh cắp bí mật thương mại. Bắc Kinh xù lông tố đại kình địch nói dối không chớp mắt. Một số thông tin đáng chú ý khác. Nga, Trung Quốc bắt tay chế tạo máy bay trực thăng hạng nặng. Bị NATO lăm le, Hải quân Nga tập trận săn lùng tàu ngầm địch. Iran muốn Mỹ cam kết không lặp lại hành động hủy thỏa thuận hạt nhân. Iran kêu gọi gấp rút điều tra thủ phạm ám sát thủ tướng Iraq. Công ty lữ hành Pháp hồ hởi khi Mỹ mở cửa biên giới cho du khách quốc tế. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA vừa cho biết trong tuần qua, lực lượng này đã tiến hành nhiều cuộc tập trận ở cao nguyên phía Tây sau khi quân đội Ấn Độ phát động cuộc tập trận lớn dọc biên giới với Trung Quốc hồi đầu tháng. Theo CCTV, một trung đoàn pháo binh trực thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự Tân Cương của PLA gần đây đã tiến hành một cuộc tập trận toàn diện xuyên ngày đêm ở khu vực núi cao. Các nội dung tập trận bao gồm bắn đạn thật pháo tự hành BCL 181 155mm và pháo phòng không đa năng BHL 11 122mm. Lực lượng không quân Bộ Tư lệnh Quân khu phía Tây của PLA cũng điều động dàn tiêm kích ném bom Trey H7 tham gia tập trận, huấn luyện tác chiến trên không, tác chiến điện tử và phòng không trên bộ. Được biết, các cuộc diễn tập để cho thấy sự hiệp đồng tác chiến nhuần nhuyễn giữa lục quân và không quân Trung Quốc, cùng với màn trình diễn mãn nhãn của các loại khí tài hiện đại. Được biết, trước đó, Bộ Chỉ huy Quân sự Tân Cương của PLA còn tổ chức tập trận sâu trong khu vực cao nguyên ở độ cao 5.100m. Trong đó, các binh sĩ tiến hành tác chiến bằng hỏa lực với nhiều bệ phóng tên lửa BHL-03 300mm, cũng như thực hiện các cuộc tấn công chính xác vào kẻ thù bằng các tên lửa 370mm, kết hợp với máy bay không người lái trinh sát và radar pháo binh. CCTV đưa tin, một lữ đoàn vũ trang liên hợp trực thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự khu vực Tây Tạng của PLA gần đây cũng đã tiến hành một cuộc huấn luyện tấn công ở các khu vực miền núi. Các thiết bị chiến đấu chủ lực tiên tiến của PLA bao gồm xe tăng hạng nhẹ kiểu 15, xe chiến đấu bộ binh, pháo tự hành và các phương tiện phụ trợ đã tham gia cuộc diễn tập nhằm kiểm tra thể lực, kỹ năng và khả năng tác chiến toàn diện của quân đội ở những địa hình phức tạp và trong môi trường thiếu oxy, lạnh giá. Các báo cáo về cuộc tập trận của PLA được đưa ra sau khi lục quân và không quân Ấn Độ vào ngày 1 tháng 11 đã tiến hành cuộc tập trận lớn kéo dài 3 ngày. The Times of India đưa tin vào ngày 2 tháng 1, quân đội Ấn Độ tập trung vào khoa mục phòng thủ và tấn công trên không dọc theo khu vực biên giới phía Tây với Trung Quốc nhằm truyền tải một thông điệp rõ ràng với Bắc Kinh. Trung Quốc và Ấn Độ đã không đạt được thỏa thuận trong vòng đàm phán cấp tư lệnh quân đoàn mới nhất về vấn đề biên giới Trung Ấn ở khu vực phía Tây vào đầu tháng 10. Chuyên gia quân sự Trung Quốc khẳng định, Bắc Kinh luôn đặt mục tiêu quản lý và kiểm soát các vấn đề biên giới Trung Ấn thông qua các cuộc đàm phán để cả hai bên có thể giải quyết bất đồng và tránh xung đột. Mặt khác, PLA vẫn tăng cường khả năng sẵn sàng chiến đấu nếu Ấn Độ liên tục thực hiện các hành động khiêu khích dọc biên giới. Ông lưu ý rằng Trung Quốc cần đưa ra các biện pháp quân sự phù hợp khi cần thiết để bảo vệ chủ quyền và an ninh quốc gia. Ở bên kia chiến tuyến, Ấn Độ cũng đang miệt mài chuẩn bị mọi điều kiện cần thiết cho các lực lượng chịu trách nhiệm trấn giữ khu vực biên giới tranh chấp với Trung Quốc, dù giới chức nước này thừa nhận chi phí duy trì hoạt động tăng cao đang là một thách thức lớn. Một quan chức cấp cao của quân đội Ấn Độ tiết lộ, chúng tôi đang chuẩn bị triển khai quân đội, vũ khí và nguồn trang thiết bị lớn đến khu vực đường kiểm soát thực tế LAC ở phía đông Ladakh trong mùa đông này để duy trì lực lượng chống lại sự hiện diện của quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Quân đội Ấn Độ sẽ được bố trí khắp suốt chiều dài LAC và sẽ được hỗ trợ thật tốt về mọi mặt, dù chi phí rất lớn. New Delhi dự kiến sẽ chi khoảng 15.000 đô la cho mỗi binh sĩ từ tháng 10 đến tháng 3 năm sau. Theo Defense News, khí hậu cực kỳ lạnh giá ở vùng núi cao đang là điều khiến giới chức quân đội lo ngại nhất. Cựu thiếu tướng Amrit Bansin, chuyên gia hậu cần quân sự cho biết, quân đội đang chuẩn bị những vật phẩm cần thiết cho mùa đông, bao gồm khẩu phần ăn, chăm sóc y tế, quần áo và các vật dụng khác giúp chống lại thời tiết khắc nghiệt.
Bên cạnh đó là các nguồn bổ sung vũ khí, đạn dược, thiết bị bảo dưỡng khí tài. Ông Singh lưu ý rằng cần có một kho dự trữ gồm khoảng 80 vật phẩm cho mỗi binh sĩ, bao gồm một lượng lớn dầu hỏa, dầu diesel và xăng, những thứ cung cấp nhiệt sưởi cho quân đội và nhiên liệu cho xe cộ. Lực lượng biên giới cần được cung cấp khoảng nửa triệu tấn tiếp tế để trải qua mùa đông sắp tới. Các quan chức Ấn Độ cho biết, Bộ Quốc phòng đã chi khoảng 100 triệu đô la để thành lập vài trăm trang trại với đầy đủ điện nước, hệ thống sưởi và các trang thiết bị khác. Một số trại trong đó đặt gần biên giới phía đông với vùng Ladakh. Tuy nhiên, các quan chức thừa nhận rằng họ cần phải làm nhiều hơn nữa để tăng cường cơ sở hạ tầng, bằng cách xây dựng thêm các túp lều, bunker và các cơ sở lưu trữ đạn dược, vũ khí và phương tiện. Một nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Ấn Độ cho biết, hơn 60 con đường biên giới chiến lược gần Trung Quốc đã được lên kế hoạch xây dựng cách đây 7 năm, hiện có 35 trong số đó đã được đưa vào khai thác. Bên cạnh đó, Ấn Độ cũng đang tăng cường năng lực tình báo, giám sát và trinh sát bằng máy bay không người lái, trinh sát tầm xa, radar giám sát hiện trường, vệ tinh quân sự mới và vệ tinh quan sát trái đất nhằm theo dõi Trung Quốc. Ấn Độ sẽ chi khoảng 500 triệu đô la trong 1 đến 2 năm tới để tăng cường những khả năng này, các quan chức New Delhi nhấn mạnh. Không chỉ đối đầu với Ấn Độ, Trung Quốc còn một giấc mộng lớn vẫn chưa hoàn thành, đó là nuốt trọn Đài Loan. Bên cạnh động thủ bằng cách răn đe quân sự, ông lớn châu Á còn dùng giọng điệu diều hâu nhằm làm kiệt quệ tinh thần hòn đảo và tìm mọi cách ngáng đường Đài Bắc ngoại giao với các nước trên thế giới. Hôm 8 tháng 11, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã truyền đi thông điệp cảnh báo chính quyền Đài Loan về những phản ứng gần đây của họ đối với cuộc bầu cử tổng thống Honduras, đồng thời buông lời sóng truyền rằng Đài Loan độc lập và ngoại giao đồng đô la là hướng dẫn đi vào ngõ cụt không có lối thoát. Động thái trên được đưa ra sau khi cuối tuần qua, các quan chức đối ngoại của Đài Loan tuyên bố rằng chính quyền hòn đảo đã theo dõi chặt chẽ cuộc bầu cử tổng thống ở Honduras và tăng cường liên lạc với chính phủ cũng như người dân thuộc nhiều nhóm chính trị khác nhau của quốc gia này để ngăn chặn mọi nguy cơ Trung Quốc đại lục phá hoại mối quan hệ giữa Đài Loan và Honduras. Được biết, Honduras sẽ tổ chức cuộc bầu cử tổng thống vào ngày 28 tháng 11 sắp tới. Ứng cử viên của đảng đối lập Xiomara Castro đã nói rằng bà sẽ thiết lập mối quan hệ ngoại giao với Trung Quốc đại lục và cắt đứt quan hệ với Đài Loan nếu bà đắc cử. Một số chuyên gia tại Đài Bắc đã ước tính xác suất quan hệ Đài Loan và Honduras sẽ chấm dứt rất cao, từ 80 đến 90%. Trong cuộc họp báo thường kỳ hôm 8 tháng 11, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân nhấn mạnh, Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời của Trung Quốc và nguyên tắc một Trung Quốc là quy chuẩn được công nhận rộng rãi trong quan hệ quốc tế. Tôn trọng nguyên tắc một Trung Quốc là nguyện vọng chung của người dân, những nỗ lực Đài Loan độc lập và ngoại giao đồng đô la sẽ chỉ là đi vào ngõ cụt không có lối thoát. Ông Uông còn cảnh báo đanh thép rằng, bất kỳ nỗ lực nào đi ngược lại với dòng chảy lịch sử và phụ thuộc vào người khác sẽ không mang lại cho Đài Loan bất kỳ điều gì ngoài thất bại ê chề. Trong khi đó, Nhật Bản đang tăng cường đầu tư vào quốc phòng để chống lại sự bành trướng của Trung Quốc, khi một số hòn đảo mà Tokyo tuyên bố chủ quyền cũng 5 lần 7 lượt bị Bắc Kinh làm lè. Hôm 8 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobukishi đã có chuyến đi thị sát tàu sân bay trực thăng Izumo của lực lượng phòng vệ hàng hải để đánh giá tiến độ hoán cải khu trục này thành một tàu sân bay. Ông Kishi đã kiểm tra bong tàu của Izumo, nơi đã được gia cố để chịu đựng được sức nóng do chiến đấu cơ F-35 tỏa ra trong quá trình hạ cánh ngắn và cất cánh thẳng đứng. Ông cũng nghe sơ lược quá trình chạy thử nghiệm của Izumo bằng máy bay Mỹ được tiến hành hồi tháng trước. Điều hoàn toàn cần thiết là Nhật Bản phải có năng lực phóng và hạ cánh F-35 trên biển, một trong những hạng mục quan trọng trong chính sách quốc phòng. Chỉ như vậy thì chúng ta mới có thể đối phó với môi trường an ninh ngày càng phức tạp và sẵn sàng bảo vệ lãnh thổ của mình và cả Thái Bình Dương, ông nói. Theo Kyodo News, Nhật Bản có kế hoạch triển khai tổng cộng 42 chiếc F-35B, với chiếc đầu tiên dự kiến sẽ đi vào hoạt động sớm nhất là vào năm tài chính 2024. Nước này đang sửa đổi 2 tàu sân bay trực thăng lớp Izumo, chiếc còn lại là Kaga, để hỗ trợ các máy bay chiến đấu tàng hình tiên tiến trong quá trình hạ và cất cánh trên biển. Được biết thì kế hoạch này được Tokyo đưa ra nhằm chống lại một Bắc Kinh ngày càng quyết đoán, không ngừng xâm phạm các vùng biển trong khu vực. Đồng thời, Nhật muốn cải thiện khả năng tương tác với quân đội Mỹ. Washington vốn đã vận hành các máy bay F-35B tại một trong những căn cứ của họ ở Nhật Bản. Ở diễn biến khác, quan hệ Trung Mỹ tiếp tục sóng gió xoay quanh các vấn đề gián điệp, khi Hoa Kỳ kết án một công dân Trung Quốc về tội đánh cắp bí mật thương mại. Bắc Kinh ngay lập tức đã xù lông nhím cho rằng đây là lời bịa đặt thuần túy của Washington. Trước đó, hôm 6 tháng 11, Bộ Tư pháp Hoa Kỳ cho biết, công dân Trung Quốc Yang Yunsu đã bị Bồi thẩm đoàn liên bang kết tội âm mưu đánh cắp bí mật thương mại từ một số công ty hàng không và vũ trụ của Hoa Kỳ. Theo đài CNBC, Su là sĩ quan tình báo đối ngoại thuộc Bộ An ninh Nhà nước Trung Quốc. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân khẳng định, cáo buộc này hoàn toàn là bịa đặt. Chúng tôi yêu cầu Hoa Kỳ xử lý vụ việc theo pháp luật và công bằng để đảm bảo quyền và lợi ích công dân của Trung Quốc.
Được biết, Su bị kết án về 2 tội âm mưu và cố gắng thực hiện hành vi gián điệp kinh tế, 3 tội danh liên quan cố ý đánh cắp bí mật thương mại. Theo thông cáo báo chí, Su phải đối mặt với mức án tối đa là 60 năm tù giam và khoản tiền phạt tổng cộng hơn 5 triệu đô la. Kể từ năm 2013, Su đã bị cáo buộc sử dụng nhiều bí danh để thực hiện vai trò gián điệp kinh tế và đánh cắp bí mật thương mại cho Trung Quốc. Nhiều công ty hàng không, trong đó có GE Aviation, một đơn vị của General Electric, là mục tiêu của Su nhằm đánh cắp công nghệ tối mật. Cùng có mối quan hệ không mấy nồng ấm với Mỹ, Nga-Trung đang xích lại gần nhau, tam giác quyền lực chính thức xô lệch. Người đứng đầu công ty trực thăng Nga Andrei Bogiki cho biết Moscow và Bắc Kinh đã ký một hợp đồng phát triển chung một máy bay trực thăng hạng nặng. Ông cho biết từ năm 2008, các cuộc đàm phán chuyên sâu đã diễn ra. Trong chuyến thăm của vị nguyên thủ Nga đến Trung Quốc vào năm 2016, một thỏa thuận liên chính phủ đã được ký kết. Và năm nay, 2021, vào ngày 25 tháng 6, hai bên đã ký một hợp đồng. Theo ông Boginski, chiếc trực thăng sẽ mất khoảng 13 năm để được chế tạo. Phía Nga sẽ phát triển một số thiết bị, bao gồm hệ thống truyền động, quạt cánh đuôi và hệ thống chống đóng băng. Nói cụ thể hơn về dự án này, TASS đưa tin, theo thỏa thuận liên chính phủ năm 2016, công ty trực thăng Nga và công ty trực thăng quốc doanh Avicopter của Trung Quốc sẽ cùng phát triển loại trực thăng hạng nặng tiên tiến AC-332AHL và bắt đầu sản xuất hàng loạt tại Trung Quốc để đáp ứng nhu cầu của nước này. Trước đó có thông tin cho rằng Avicopter sẽ là nhà phát triển chính, trong khi công ty trực thăng Nga sẽ cung cấp công nghệ cũng như phát triển một số đề xuất kỹ thuật và thiết kế một số bộ phận quan trọng của chiếc trực thăng tương lai theo hợp đồng. Phía Trung Quốc sẽ chế tạo toàn bộ thiết bị của chiếc trực thăng hạng nặng bao gồm thiết kế, chế tạo nguyên mẫu, thử nghiệm, chứng nhận, chuẩn bị và sản xuất hàng loạt, cũng như quảng bá trực thăng ra thị trường và điều phối tổng thể công việc. Trọng lượng cất cánh tối đa của trực thăng là 38,2 tấn, trần bay là 5.700 m. Phạm vi bay sẽ đạt 630 km, tốc độ tối đa là 300 km/h. Khả năng chuyên chở của trực thăng hạng nặng này là khi hàng hóa nằm bên trong thân máy bay sẽ là 10 tấn và lên đến 15 tấn khi hàng hóa được đặt dưới dạng tải trọng bên ngoài. Văn phòng báo chí hạm đội Biển Đen của Nga đưa tin hôm 8 tháng 11, thủy thủ đoàn của các tàu tác chiến chống tàu ngầm nhỏ thuộc lực lượng này đã thực hành săn lùng và loại bỏ một tàu ngầm của đối phương trong cuộc tập trận ở Biển Đen. Cuộc tập trận diễn ra tại một bãi tập hải quân ở Biển Đen theo kế hoạch huấn luyện chiến đấu của hạm đội. Theo TASS, các tàu tác chiến chống tàu ngầm nhỏ Z và Kasimov của hạm đội Biển Đen hoạt động như một phần của nhóm tác chiến mặt nước đã diễn tập phối hợp với trực thăng chống ngầm KA-27M rà soát và phát hiện tàu ngầm của đối phương giả định. Trong quá trình tập trận, các thủy thủ đoàn sử dụng dữ liệu tự thu thập được và do trực thăng chống ngầm cung cấp để tìm kiếm và theo dõi mục tiêu, đồng thời tấn công tàu đối phương dưới nước bằng vũ khí ngư lôi và tên lửa đẩy. Trong quá trình diễn tập, các biên đội tàu chiến cũng thực hành phòng không cho một nhóm tác chiến mặt nước khác, bao gồm hoạt động bắn tên lửa đất đối không và pháo binh vào các mục tiêu trên không. Cuộc tập trận diễn ra trong bối cảnh hai tàu chiến Mỹ gồm Soái hạm, tàu chỉ huy Mount Whitney và tàu khu trục tên lửa dẫn đường Porter đang hiện diện ở Biển Đen. Theo thông báo từ hạm đội 6 của Mỹ, các tàu chiến được triển khai tới Biển Đen để thực hiện các hoạt động chung với các đồng minh và đối tác NATO trong khu vực. Ngay sau đó, thì lực lượng Biển Đen tuyên bố đang theo dõi nhất cử nhất động của các tàu Mỹ. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Hôm 8 tháng 11, Iran đã yêu cầu Hoa Kỳ không đi lại vết xe đổ bằng cách đưa ra những cam kết đảm bảo rằng nước này sẽ không từ bỏ thỏa thuận hạt nhân năm 2015 giữa Tehran và các cường quốc trên thế giới một lần nữa nếu các cuộc đàm phán khôi phục hiệp ước thành công. Các cuộc đàm phán gián tiếp giữa Iran và Hoa Kỳ vốn bị đình trệ vào tháng 6 sau cuộc bầu cử của Tổng thống Iran Ebrahim Raisi, nhà lãnh đạo có quan điểm bảo thủ, đi theo đường lối cứng rắn. Dự kiến các bên sẽ trở lại bàn đàm phán vào ngày 29 tháng 10 tới tại Viên để tìm cách khôi phục thỏa thuận đã bị hủy bỏ 3 năm trước và cân nhắc lại biện pháp trừng phạt đang áp đặt lên Iran. Bày tỏ quan điểm chính thức của Iran, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Saeed Khatibzadeh nhấn mạnh Mỹ phải thừa nhận lỗi của mình trong việc từ bỏ hiệp ước và dỡ bỏ tất cả lệnh trừng phạt áp đặt lên Tehran và quá trình này cần được kiểm chứng trong một thời gian. Ông Khatibzadeh cho biết thêm, ông Ali Bagheri Khani, nhà đàm phán hạt nhân hàng đầu của Iran, sẽ có chuyến công du tới 3 nước châu Âu tham gia hiệp ước hạt nhân trong tuần này, với tư cách là Thứ trưởng Ngoại giao phụ trách các vấn đề chính trị. Liên quan đến cuộc tấn công bằng máy bay không người lái nhằm vào Thủ tướng Iraq hôm 8 tháng 11, Iran đã kêu gọi tìm ra những kẻ đứng sau vụ ám sát táo tợn này, trong bối cảnh Tehran đang bị chỉ mũi dùi đứng sau vụ việc. Phát biểu tại cuộc họp báo hàng tuần, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh nói, thế giới cần chung tay tìm ra thủ phạm và kẻ gian dựng. Trước đó, các quan chức an ninh Iraq cho biết ít nhất là một nhóm dân quân do Iran hậu thuẫn đã thực hiện vụ tấn công. Thông tin điều tra ban đầu xác định nhóm Kataib Hezbollah và Asaif
Al-Anhad có thể liên minh tiến hành. Các nguồn tin giấu tên cho biết các máy bay không người lái và chất nổ được sử dụng trong vụ ám sát là do Iran sản xuất. Hiện chưa có nhóm nào đứng ra nhận trách nhiệm về vụ tấn công vốn làm gia tăng căng thẳng ở Iraq vài tuần sau khi các lực lượng dân quân do Iran hậu thuẫn, bao gồm Kataib Hezbollah và Asaif, phá rối cuộc tổng tuyển cử của Baghdad. Thủ tướng Iraq Mustafa al-Kahidi đã may mắn thoát chết khi máy bay không người lái chứa đầy chất nổ đã được điều đến tấn công dinh thự của ông ở thủ đô Baghdad. Các công ty du lịch Pháp vô cùng vui mừng sau khi Hoa Kỳ đã dỡ bỏ lệnh cấm nhập cảnh đối với du khách quốc tế. Một số đơn vị cho biết, số lượng du khách đăng ký đến xứ sở cờ hoa đã tăng gấp 5 lần. Theo đó, kể từ ngày 8 tháng 11, những du khách có thể xuất trình chứng nhận chủng ngừa đầy đủ vaccine ngừa COVID-19 và có kết quả xét nghiệm âm tính gần ngày bay sẽ được phép đến Mỹ. Ông Eric Labonnadier, giám đốc điều hành công ty du lịch Evaneos, có trụ sở tại Paris cho biết, chúng tôi rất vui khi các điểm đến tại Hoa Kỳ đã được mở cửa trở lại cho những du khách Pháp đã được tiêm phòng. Mỹ là một trong 10 điểm đến hàng đầu của chúng tôi và đóng góp rất lớn vào doanh thu. Ông Bonardier cho biết, sau khi có thông báo dỡ bỏ lệnh phong tỏa từ phía Washington hồi tháng 10, lượng khách đặt tour trước đã tăng gấp 5 lần. Con số vẫn đang tăng dù chưa đạt được tỷ lệ như giai đoạn trước dịch. Hãng lữ hành này dự kiến một hoạt động sẽ trở lại bình thường vào đầu năm 2022 và cao điểm du lịch sẽ là mùa hè năm sau. Tôi nghĩ cuộc sống vẫn tiếp diễn, chúng ta nên đi du lịch. Chúng ta phải tự nhủ rằng đi du lịch là cơ hội để gặp gỡ những người mới. Đây là cơ hội để học hỏi và phát triển bản thân. Và điều đó sẽ không thay đổi ngay cả khi có đại dịch. Ông Labonnadier nói. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.